103, chiều sâu và chiều rộng của lòng thương xót. Hãy tưởng tượng bạn được giao nhiệm vụ đếm từng hạt cát trên địa cầu. Rõ ràng đó là một nhiệm vụ bất khả thi. Thực vậy, tất cả mọi người trên thế giới cũng không thể cùng nhau hoàn thành một nhiệm vụ như vậy. Nhiều điều chỉ là vượt quá chúng ta. Một nhiệm vụ khác thậm chí còn khó hoàn thành hơn là làm sao hiểu rõ về lòng thương xót của Chúa. Điều này là không thể. Lòng thương xót của Chúa hoàn toàn vượt quá chúng ta. Chiều sâu và chiều rộng của lòng thương xót thì vô hạn. Bạn có thể dành cả cuộc đời để chiêm ngắm và cảm nghiệm lòng thương xót của Chúa. Và bạn sẽ chỉ bắt đầu thâm nhập vào bề mặt. Trên thực tế, nếu mỗi người đã từng được tạo dựng, dành cả vĩnh cửu để chiêm ngắm lòng thương xót của Thiên Chúa, thì nỗ lực kết hợp của chúng ta cũng không thể nào đủ hiểu thấu được. Hiểu rằng lòng thương xót của Chúa là vô hạn, lại sẽ làm cho chúng ta có khả năng hướng về Người. Bất kể nỗ lực của chúng ta và bất kể tội lỗi của chúng ta, khi chúng ta tín thác nơi Chúa với tất cả sức mạnh của tâm hồn. Bạn đã cố gắng hiểu lòng thương xót của Chúa chưa? Bạn đã từng biết rằng không bao giờ có thể hiểu thấu được quà tặng vô hạn này, phải không? Nếu bạn tín thác nơi Chúa, bạn phải bắt đầu sứ mệnh bất khả thi này là chiêm ngắm Thiên Chúa. Đó là việc bạn sẽ làm vĩnh viễn trên thiên đàng. Nhưng thiên đàng của chúng ta phải bắt đầu ngay từ bây giờ. Việc ấy sẽ làm cho khả năng tín thác của chúng ta trở nên sâu sắc. Và nhờ lòng tín thác mà chúng ta sẽ biết quy phục Thiên Chúa. Đừng chờ đợi, hãy bắt đầu nhiệm vụ vinh quang này ngay hôm nay. Lạy Thiên Chúa của lòng thương xót, con tạ ơn Chúa vì bản chất vô biên trong tình yêu của Chúa. Và Chúa đã gọi con để đời con bắt đầu cuộc hành trình đi vào trong mầu nhiệm khôn giò này. Xin Chúa mở mắt con hầu con có thể bắt đầu đắm mình vào trong lòng thương xót của Chúa. Và hôm nay, khi làm như vậy, xin Chúa giúp con tín thác sâu xa vào Chúa. Lạy Chúa Giêsu, con tín thác vào Chúa. Lòng thương xót Chúa đỡ nâng con khi đời yếu hèn. Lòng thương xót Chúa chở che con qua từng lối con về. Khi đam mê con vụng về xa Chúa, khi gian nan con tìm nương bóng Ngài. Lòng thương xót Chúa bao la vượt biển xa. Chúa đã yêu con khi con cứ mãi làm ngơ. Tình Chúa yêu con cho dù con đây hững hờ, thì lòng thương xót Chúa vẫn luôn theo bước đời con. Thì lòng thương xót Chúa